Lúc này dược tính đã phát tác, kiếm thần không thể giữ được mình. Anh ta bắt đầu hành sự như một con thú hoang. Kiếm thần bị xúi dục cộng với tác dụng của thất hình lục dục đan. Thân thể không còn tự chủ, sai càng thêm sai. He he. Nhân quả tuần hoàn ác có báo ứng. Bộ Kinh Vân. Giờ là quả mà ngươi phải gặt lấy. Bất Hư phẫn nộ tấn công Bộ Kinh Vân tới tấp. Bộ Kinh Vân chỉ biết dùng toàn lực chống đỡ hai bên. Trong mấy mươi trường đã phân rõ cao thấp. Nhưng Bất Hư là bằng hữu chí thân của Vô Danh. Vô Danh là người mà Bộ Kinh Vân khâm phục nên cũng không muốn thẳng tay giao đấu. Kết quả là bị thêm một trường nặng nề của Bất Hư. Vừa lúc ngã xuống một cỗ xe ngựa phi như bay tới. Người đang tới là một trong hai thủ kiếm nô của Bộ Kinh Vân. Ôn nô phát kình quay cỗ xe ngựa chắn ngang trước mặt Bất Hư. Cửa xe mở toang ra, mấy mươi thanh tuyệt thế hảo kiếm bắn vào Bất Hư. Bất Hư cũng lâm nguy bất loạn. Tức thời sự gia nhân quả chuyển nghiệp quyết đẩy các thanh kiếm quay ngược trở lại. Đại chuyển nghiệp. Các kiếm quay lại chạm vào các kiếm đang tới tạo ra tiếng leng keng chói tai rồi rơi xuống. Chủ nhân. Hai chúng tôi chuyến này tới để kiếm quy nguyên chủ. Hả, tuyệt thế hảo kiếm. Trong cuộc chiến giữa Vô Danh và chủ nhân. Chúng tôi sợ chủ nhân thua nên đã lén đánh trao kiếm. Chuyện này chưa được chủ nhân đồng ý nhưng là bất đắc dĩ. Mong chủ nhân lượng thứ. Chủ nhân. Hòa thượng này lợi hại lắm. Để tôi yểm hộ, chủ nhân đi trước đi. Ba người vừa ra khỏi xe Bất Hư đa ở ngay trước mặt. Khinh công thâm hậu không ngờ. Bộ Kinh Vân. Người tội ác đa đoan, hôm nay ngươi phải trả giá. Ôn nô và Lãnh Yên hết lòng hộ chủ. Lập tức chĩa kiếm vào Bất Hư. Hai người không liên quan đến chuyện này. Đừng giúp kẻ ác làm chuyện bạc nhược. Bất Hư đang nói bỗng xoay người tung ra nhân quả chuyển nghiệp quyết. Tiểu chuyển nghiệp vừa sử ra đã biến thế tới của đối thủ thành hư không. Gieo gió gặt bão. Đó là nhân quả. Hừ, Hùng bá giết chết cả nhà tôi, chết có gì oan ức. Ông ta chết cũng không có gì đáng tiếc, nhưng chẳng phải do tôi làm. Trong lúc biện bạch Bộ Kinh Vân lại trúng thêm một trường. Chính ngay lúc đó, một người hối hả đuổi tới đó là Tuyết Ám Thiên. Bất Hư đại sư. Bộ Kinh Vân chẳng phải là hung thủ giết người trong tự. Xin hãy ra tay lưu tình. Sao? Bất Hư nghe mấy lời này của Ám Thiên liền đem trường kình trút hết vào vách núi sau lưng Bộ Kinh Vân. Sự thể đầu đuôi như thế nào? Mau nói. Tuyệt Ám Thiên đem hết mọi chuyện thuật lại. Bất Hư nghe nói sư huynh mà mình hằng tôn kính vì tư thù mà làm chuyện bỉ ổi. Lại biết kiếm thần bái người khác làm sư phụ thì không tin vào tai mình. Bộ Kinh Vân trước giờ đã mang tiếng xấu. Nếu những người ở tự là do y giết thì y chẳng cần phải phủ nhận. Không sai. Ta cũng rất thích tính cách dám làm dám nhận của y nên mới nhận y làm đồ đệ. Hắn chính là kẻ tàn sát cả tử. Bộ Kinh Vân có sư phụ ở đây. Người đừng sợ, mau giúp ta giết tên đầu chọc này đi. Không. Chữ không xuất ra kiếm đồng thời đâm tới. Phá Quân thường hàng phục cường địch làm nô bộc, làm đệ tử nên cảnh giác rất cao. Giỏi cho ngươi. Ngươi quên là chúng hình hung cang khí của ta sao? Muốn chết à? Thủ ta đã trả hết, có gì đáng sợ? Ngươi đừng hòng xúi giục ta làm bất cứ chuyện gì. Được, chỉ sợ ngươi không chết dễ dàng như vậy. Chúng hình hung cang khí của ta muốn sống không được, chết cũng không xong. Vừa lúc đó một bóng người bay tới. Bất Hư. Phá Quân chưa dám coi thường Bất Hư. Lập tức xoay người đỡ lấy trường. Trường lực quá mạnh, Bất Hư bị văng ra sau. Đồng thời sử ra tiểu chuyển nghiệp quyết chế ngự kình lực đẩy hết xuống đất. Phá Quân thấy trường vừa rồi không công hiệu trong lòng vô cùng bực tức. Đầu chọc thúi. Giỏi cho nhân quả chuyển nghiệp quyết, tiếp chiêu thứ hai đi. Phá Quân phẫn nộ nhảy bổ tới. Ngũ trảo vươn ra. Đó chính là hình hung cang khí. 8 thành công lực. Hình hung cang khí, ngươi chính là Phá Quân. Hê hê, ngươi biết rồi, chết có thể nhắm mắt. Bất Hư biết rõ hình hung cang khí có sức phá hoại kinh người nên không dám hời hợt.
Thân hình vội vàng xoay chuyển. Hình hung càng khí đấu với tiểu truyền nghiệp. Sau cú va chạm chảo kình của Phá Quân bị chế ngự tỏa ra tứ phía làm cát đá bay mù mịt. Ngươi rời khỏi võ lâm Trung Nguyên nhiều năm. Cớ sao lại quay lại? Ta đây còn một chuyện chưa làm xong, cần phải quay trở lại. Vô Danh đã thoái ẩn giang hồ không màng thế sự. Ông ta không để tâm đến ngươi đâu. Yên tâm, chỉ cần ta giết người gây họa trên giang hồ. Ta không tin y không đến gặp ta. Nói rồi Phá Quân điên cuồng nhảy bổ vào Bất Hư. Tiếp thêm trường thứ 3 của ta đi. Phá Quân tấn công liên miên hoàn toàn không để Bất Hư có cơ hội hít thở. Kình đạo càng lúc càng mạnh mẽ. Bất Hư khi tiếp trường thứ 3 đã thoái lui liên tục. Hai đại cao thủ ác đấu làm xung quanh núi non rung chuyển cát bụi đầy trời. Hai người sau cú va chạm thân hình văng lên núi. Bất Hư vừa có cơ hội hít thở liền vận trường phản công. Nhưng Phá Quân nội lực cao thâm lập tức tích chân khí đâm vào trường của Bất Hư. Cường lực xuyên thấu tim gan Bất Hư nhất thời ứa máu. Bất Hư, người cũng có bản lĩnh lắm. Bất Hư đại sư tu luyện cao siêu. Một Phá Quân có thể ứng phó nổi. Bộ kinh vân trúng độc, chúng ta chạy trước lánh nạn đi. Các người đánh giá quá cao tên đầu chọc đó rồi. Trong tiếng nổ vang, Phá Quân như lôi điện áp sát tới một trường đánh chết Tuyết Ám Thiên. Mau đi đi. Đứng lại. Xem ta đây. Phá Quân tiến sâu vào tử huyệt của Ôn Nô. Cường lực của hình hung căng khí dẫn thẳng vào Ôn Nô. Càng khí bá đạo vô địch, xương cốt Ôn Nô vỡ nát hết chết thảm vô cùng. Hình hung can khí cũng dẫn động vết thương ở ngực làm bộ kinh vân lên một cơn đau nhói thấu tim. Máu Ôn Nô bắn vào bộ kinh vân. Lãnh Yên vội vàng mua kiếm bảo vệ chủ. Còn Phá Quân cũng theo vết máu mà tới. Lãnh Yên bị Phá Quân một cước xuyên phá trúng ngay chỗ hiểm. Trước Phá Quân một kiếm nô chẳng khác nào một người thường vô lực. Phá Quân thật đáng sợ. Kình thế chưa dứt, hai người bị bức vào vách núi. Chỉ cần Phá Quân tiếp thêm một chút kình lực đã có thể đạp chết hai người họ. Nào dè sau vách núi là động. Thế nên cước kình của Phá Quân chẳng phát huy được như dự định. Sau vách núi là một hang động, Phá Quân tức thời đuổi theo vào. Vừa vào trong động bỗng cảm giác mắt hoa lên. Cước lực vô cùng mạnh, Phá Quân bị bức thoái lui. Kẻ nào dám xen vào chuyện của ta? Tiếng thét chưa dứt Phá Quân phát hiện mình đã bị lui ra ngoài động. Lùi bước Phá Quân cảm thấy xấu hổ. Tức giận Phá Quân lại lao vào động. Ngay lúc đó lửa động phừng từ trong ra. Bỗng đầu một con dị thú người bốc lửa đỏ nhảy bổ ra. Hỏa Hủy Lân. Tùy chinh chiến đã lâu nhưng con dị thú không khỏi khiến Phá Quân hoảng sợ. Lộn người ra sau 5 trượng. Thân người vừa vững, Hỏa Kỳ Lân đã đến ngay trước mặt. Không chậm trễ, Phá Quân rút ngay binh khí. Thiên Nhẫn vốn là đông doanh đệ nhất đao. Được đúc bằng kim loại lạ. Đao vừa rút ra đã chém điên cuồng vào Hỏa Kỳ Lân. Hỏa Kỳ Lân trúng mấy đao ngã lăn ra đất. Chém nhiều đao lưỡi đao nóng hổi mà chưa chém chết được Hỏa Kỳ Lân, Phá Quân không khỏi kinh ngạc thân hình lui ra sau. Gãi ruộng một hồi Hỏa Kỳ Lân nằm sóng xoài ra. Chính ngay lúc này, lửa từ Hỏa Kỳ Lân tỏa lan ra. Lưới lửa như thủy ngân ào ạt tràn ra bốn phía. Thế lửa tới gần Phá Quân buộc lòng lui ra sau. Bộ kinh vân chúng hình hung can khí chắc chắn bị lửa thiêu chết. Để tránh cây mọc thêm nhánh ta phải đi giải quyết tên Bất Hư trước thì hay hơn. Lửa dữ mau chóng lan ra biến cả vùng núi thành biển lửa. Hỏa Kỳ Lân nằm bất động nó chết rồi ư? Lưới lửa tràn lan tới cửa động thì một thanh đao phát ra hàn khí đứng chắn ở đó làm lửa không thể vào được. Vân sư huynh bị trúng độc. Đệ sẽ dùng nội lực tống ra. Bất Hư đại sư sống chết chưa rõ, chúng ta phải mau viện thù. Nhiếp Phong vận công lên người bộ kinh vân. Sau khi hai người nội khí liên thông, luồng khí lưu vô tình quấn lấy toàn thân và phủ toàn sơn động. Hai người cũng cảm thấy kỳ lạ, luồng khí này oai lực vượt qua sức mạnh vốn có của hai người. Sức mạnh phải chăng là mafia vô lượng như Thích Võ Tôn từng nói. Ngoài động Bất Hư sau khi tiếp một chiêu bị trọng thương đang vận công điều tức. Bỗng nhiên một làn sóng nhiệt ập tới,
Mở mắt ra nhìn thấy chỉ là một biển lửa. Bất hư, ta đã giết hết. Bây giờ đến lượt ngươi. Cứ đến đi. Phá Quân nhìn thấy kình chiêu biết là một chiêu chí cao vô thượng của Phật môn. Vạn đao bất đảo. Vạn đao bất đảo thực ra tích nói về 550 năm trước một cao tăng vì bảo vệ chính đạo mà xả thân giết kẻ ác. Chiêu này sử ra phải có một trong hai bên chết mới thôi. Đúng vậy. Đại đạo vô hình. Sinh dục thiên địa. Đại đạo vô tình. Vận hành nhật nguyệt. Thế tôn vạn đao. Vạn đạo bất đắc. Ngày nay hai ta đang ở trước mặt vạn đao, phải có một trong hai ta ngã gục mới thôi. Để ta lấy đao kiếm đáp lễ ngươi. Phá Quân đao kiếm đồng loạt rút ra lần đầu tiên. Đủ biết chiêu này lợi hại đến mức nào. Nghe nói ngươi từng tỉ thí với Vô Danh. Vậy ai thắng? Người xuất gia không nói dối. Quả thật ta không thể thắng được Vô Danh. Nhưng ông ấy cũng không thể phá được nhân quả chuyển nghiệp quyết. Được. Hai thanh kiếm này vốn để đấu với Vô Danh mà tối nay trông lấy đầu ngươi để chứng tỏ ta mạnh hơn hắn. Sinh tử đấu sắp diễn ra, chợt Bất Hư khẽ cười. Ông ta chợt nghĩ bộ kinh vân đấu vì trả thù xem ra còn có mục tiêu. Còn Phá Quân đấu vì háo thắng thật là ngu không tưởng. Đồng thời lúc này thân hình Bất Hư xoay chuyển vô cùng nhanh. Càng xoay càng nhanh, bức thư hóa thành một trận gió xoáy. Kình lực bức thẳng qua Phá Quân. Vạn đao bất đảo. Ngày nay ta sẽ cho ngươi quỳ nạp trước mặt ta. Trong động một đạo hàm khi ảo ra dập tắt lửa. Thì ra bộ kinh vân đã trị thương xong. Nhiếp Phong đang lấy Tuyết Ẩm đao mở đường. Nhưng không phát hiện thấy Hỏa Kỳ Lân đâu. Chúng ta tìm Bất Hư. Nhiếp Phong đi trước lên núi. Vừa lên núi cảnh tượng trước mắt khiến Nhiếp Phong không khỏi động lòng. Một người trước giờ thế thiên hành đạo, tuyệt đối không thể phục trước ma đạo giờ đã gục ngã. Không lẽ đao kiếm của Phá Quân phải khiến người ta bái phục như vậy? Bất Hư trong lúc bị thương vẫn vận hết một phần sức lực, cuối cùng thi triển tuyệt học vạn đao bất đảo. Thề quyết đấu với Phá Quân cho đến chết mới thôi. Kỳ chiêu đã xuất ra, Phá Quân bèn sử ra tuyệt chiêu mà y đã khổ luyện mười mấy năm nay. Sát phá lang. Đao là kiên nhẫn, lại có tên thất sát lấy tắt một chữ sát. Người là Phá Quân lấy tắt một chữ phá. Kiếm là Tham Lang lấy tắt một chữ lang. Đao nhân kiếm ba hợp thành một. Đào quang kiếm ảnh đang nhau mật khiếp tiến vào khí xoáy bất đảo đấu với Bất Hư. Ánh sáng chói mắt, tiếng dao kiếm khua nhau chói tai. Bất Hư cảm thấy hoa mắt, hai tai cảm thấy đau buốt. Đồng thời người của bức thư cũng bị một đạo sát khí túm chặt lấy. Vạn đao bất đảo bị phá. Vạn vật xung quanh bị đao kình kiếm kình chém đứt thành nhiều đoạn. Khi tình đi qua, trong vòng 10 trượng xung quanh Bất Hư xuất hiện vô số vết chém của đao kiếm. Đủ biết sát phá lang bã đảo đến cỡ nào. Mãnh chiêu vừa phát đã thu. Thắng thua đã rõ. Trước mặt sát phá lang vạn đao bất đảo chẳng có chút kháng cự, quả là một chiêu chí hung, chí ác. Bất Hư như xác chết không hề động đậy. Tiếp đó máu từ khóe miệng tràn ra. Từ các lỗ trên cơ thể máu bắn ra. Thì ra các lưỡi đao khi chưa trực tiếp làm bị thương thân thể Bất Hư. Nhưng khí kình đã chém nát lục phủ ngũ tạng bên trong cơ thể. Chiêu sát phá lang của ta so với Vô Danh ai mạnh hơn? Ngươi mạnh, nhưng là mạnh hơn ông ta 20 năm trước. Toàn thân Bất Thơ lúc này xương cốt đã gãy nát. Nhưng ông ta vẫn đứng thẳng, tất cả là do ý chí bất đảo trong lòng. Phá Quân nghe xong mặt nhăn nhó xanh như tàu lá. Ma quỷ xuống cho ta. Thiên Nhẫn Vương ra một đường đao quang quét qua hai đầu gối Bất Hư. Hai chân bị chặt, Bất Hư ngã quỵ xuống. Nhưng ông ta vẫn kiên định vô cùng. Cứ thẳng lưng không cúi đầu. Ta buộc ngươi phải cúi đầu. Phá Quân lần này vung Tham Lang chém vào lưng Bất Hư. Dù có bất khuất tới đâu, một kiếm này cũng đã khiến Bất Hư đập đầu khấu bái. Khi phong vân đến nơi thì Bất Hư đã ngã người ra đất. Nhưng Phá Quân không rõ tung tích. Bạt Hư vẫn còn thoi thóp. Biết được Bất Hư là cao tăng mà mình hằng mong được gặp lại, Nhiếp Phong không khỏi kinh hãi. Á Quân trở lại rồi. Mau thông báo cho Vô Doanh đề phòng sát phá lang. Đại sư, sát phá lang là cái gì?
Bất hư không trả lời nhưng ánh mắt lộ ra vẻ sợ hãi vô cùng. Cuối cùng Bất hư tắt thở mang theo nỗi sợ hãi đó. Nhiếp Phong nhìn thấy chiến tích còn lưu lại trong vòng 10 trượng, đã đủ biết sát phá lang oai lực kinh thiên động địa đến độ nào. Thì ra Phá Quân vì muốn khiêu chiến Vô Danh mà nhận Kiếm Thần làm đồ đệ, cũng là để đối phó với Vô Danh. Không được phải báo cho Vô Danh biết. Tâm ý đã định, hai người đem Bất hư đi mai táng. Đại sư yên nghỉ đi. Nhìn bên kia kìa. Ồ! Hỏa Kỳ Lân. Hả Kỳ Lân bị Phá Quân chém mấy nhát, tuy chưa chí mạng nhưng toàn thân đầy vết thương tích nên tán lửa ra trị thương. Hỏa Kỳ Lân mi bị thương không nhẹ. Hãy về nghỉ ngơi, đợi ta xong việc sẽ tìm người. Hỏa Kỳ Lân tỏ ra hiểu ý Nhiếp Phong. Thế là nó khập khiễng xuống núi. Chúng ta đi ngay thôi. Ừ. Ba người vội vàng vận khinh công lên đường. Khoảng 1 canh giờ Nhiếp Phong đã ung dung dẫn trước hai người. Lãnh Yên công lực hơi kém, bắt đầu cảm thấy hụt hơi. Nhiếp Phong cũng nhận ra điều đó. Để tôi giúp cô một tay. Phong sư đệ mới giúp mình trị thương giúp Lãnh Yên mà vẫn có thể bỏ mình lại sau lưng. Đủ thấy công lực đại tiến, ắt hẳn là do một mình khổ luyện. Vân sư huynh nhìn kìa. Đó không phải là Kiếm Thần sao? Bọn Bộ Kinh Vân đến rồi. Kiếm Thần vội vàng triển thân bỏ đi. Ô, Kiếm Thần sao thấy chúng ta lại bỏ chạy? Nhiếp Phong không biết chuyện. Còn Bộ Kinh Vân trong lòng nghĩ Kiếm Thần làm vậy là có nỗi khổ riêng nên cũng không muốn nói ra. Huynh không biết đâu. Dạo này Kiếm Thần như trở thành một người khác. Không còn là Kiếm Thần trước kia nữa. Với lại y còn bái Phá Quân làm sư phụ. Chuyện giết người ở tử cũng có phần của y. Cái gì? Kiếm Thần sao lại như vậy? Trời đã tối, Vân sư huynh bị trọng thương mới khỏi. Tối nay nghỉ lại trong miếu mai đi tiếp. Ba người mở cửa bước vào Long Vương cổ miếu. Bỗng nghe thấy tiếng khóc thút thít. Vội vàng đi đến gần nhìn kỹ. Sao lại thế? Không hay rồi. Lần sai lầm này thật không biết phải làm sao cứu chữa. Nếu bọn Bộ Kinh Vân phát hiện chuyện này rồi thông báo cho sư phụ, hậu quả sẽ khó tưởng tượng. Kiếm Thần khoan đi đã. Người cản đường là Kinh Dương và Đài La. Chúc mừng. Chúc mừng mộng tưởng của cậu đã trở thành sự thật. Hai người cầm cái miệng thúi lại. Đừng nóng. Bọn ta chỉ làm theo lệnh của sư phụ. Huống chi lần này cậu có ý trung nhân, phải cảm ơn bọn ta mới đúng. Vừa nghe nói đến hai chữ sư phụ Kiếm Thần đã toát mồ hôi lạnh. Anh ta không phải sợ Phá Quân mà đang nghĩ đến Vô Danh. Chủ nhân có lệnh muốn cậu trở về Trung Hoa Các. Tại sao? Bất hư đã chết. Bộ Kinh Vân biết rõ mọi chuyện của cậu. Nếu hắn đến báo cho Vô Danh lúc đó cậu sẽ gặp nhiều phiền phức. Sư phụ. Kiếm Thần từ nhỏ đã theo Vô Danh học kiếm. Biết rõ Vô Danh rất nghiêm khắc, cho nên nếu Vô Danh biết được hành vi của Kiếm Thần sẽ đại nghĩa diệt thân. Thanh lý môn hộ. Cho nên cậu phải nhanh chân hơn. Trở về Trung Hoa Các và giá hết họa cho Bộ Kinh Vân. Sư phụ của cậu ắt sẽ tin cậu hơn hắn. Còn nữa, chủ nhân đưa cho cậu cẩm nang này. Chỉ cần mở ra làm theo nó đảm bảo sẽ chu toàn. Bây giờ cậu như cưỡi trên lưng cọp. Làm theo ý chủ nhân ắt sẽ tốt cho cậu. Bên trong cẩm nang có cái gì nhỉ? Kiếm Thần đợi hai người kia đi khỏi lập tức mở ra xem. Vừa nhìn vào, gương mặt vốn đã trắng bệch giờ chẳng còn chút máu. Không, ta tuyệt đối không làm như vậy. Bộ Kinh Vân quá kinh hoàng trước sự việc xảy ra ở miếu Long Vương. Sờ áo quần xộc xệch đang nấp trong một góc tối khóc thút thít. Mọi người nhớ lại bộ dạng lấm lét của Kiếm Thần cộng với tình hình trong miếu không cần hỏi cũng biết mọi chuyện. Sờ cũng kinh hoàng không kém. Cô ta không ngờ chuyện này bị đổ vỡ. Người biết trước đầu tiên lại là người cô ta thương yêu. Sờ vô cùng xấu hổ. Nép người vào trong góc. Bộ Kinh Vân siết chặt tay đến nỗi tươm máu. Lúc này anh vô cùng chua xót hệt như lúc Khổng từ bỏ anh ra đi. Lâu nay anh ta đã có cảm tình với Sờ. Nhưng bởi thù chưa trả, không dám thề hứa gì nên cứ ra vẻ lạnh lùng.
Bây giờ anh ta thấy cắn rứt vì đã phụ lòng Vu Nhạc và đau đớn vì đã mất một thứ vô cùng quý giá. Cả người anh ta đau đớn đến nỗi không đứng vững và một cánh tay phải đỡ lấy anh ta. Vân sư huynh. Lãnh Yên cũng là phận gái nên lập tức chạy đến an ủi Sở Sở. Là kiếm thần làm phải không? Sở Sở không nói, nước mắt cứ tuôn trào. Nước mắt chính là câu trả lời. Súc sinh. Ta phải giết chết ngươi. Bộ Kinh Vân nộ khí xông thiên. Phá Tưởng xông ra thề giết kiếm thần. Sở Sở thấy Bộ Kinh Vân tỏ ra vô cùng căm phẫn thì biết anh ta cũng có tình ý với mình. Nhưng đáng tiếc đã quá muộn. Đừng cản ta. Vân sư huynh việc giết kiếm thần đệ sẽ không ngăn cản. Mà ngược lại sẽ giúp huynh nữa. Nhưng việc quan trọng bây giờ là Sở Sở cô nương. Sở Sở cô nương. Sở Sở cô nương bỏ đi rồi. Chết rồi. Tức thì Nhiếp Phong triển thân ra phía sau miếu. Không dè đằng sau miếu là một vực thẳm. Sở Sở lúc này quá thương tâm không muốn sống nữa. Bất chấp tất cả chỉ biết lao tới phía trước. Sở Sở cô nương đừng dại dột. Sở Sở. Muội không được chết. Vân sư huynh. Huynh, tại sao huynh khờ vậy, nhảy xuống đây cùng muội làm gì? Thù ta đã trả. Trong lòng từ đây chẳng còn gì vướng bận. Vốn đã dự định cùng muội bỏ đi thật xa. Sở Sở xúc động nghe được những lời đó của Bộ Kinh Vân. Cô không kiềm lòng ôm chặt lấy anh ta. Hai người lao thẳng xuống vực sâu thăm thẳm. Vân đại ca. Nghe được những lời này của huynh muội thật hạnh phúc. Đáng tiếc giờ đã quá muộn. Chỉ cần hai ta được bên nhau, dù là muộn cũng có sao. Chủ nhân việc ngài căn dặn chúng tôi đã làm ổn thỏa. Làm tốt lắm. Vô Danh tính ưa cô độc nhưng bên cạnh y có không ít người ủng hộ và giúp sức. Muốn trừ khử Vô Danh phải chặt hết đám vây cánh bên cạnh này. Bất Hư đã chết. Kiếm thần bị chủ nhân khống chế. Quỷ hổ trong Tam nô bộc đã mất tung tích nên không còn đáng lo. Phụng Vũ từng hiển hách giang hồ với Phụng Vũ Tiến giờ này không nghe thấy tăm hơi. Xem ra đã ẩn cư lãnh thế. Còn lại chỉ là đám lâu la ở Trung Hoa Các và Thất Hải Long Vương. Hắn ta giờ là kẻ uy quyền nhất Cự Kình Bang. Được. Bây giờ chúng ta đi. Bát rồng. Long Vương đang ngồi trên ngai rồng bỗng kinh hãi lạ thường. Một đao một kiếm đang lao thẳng vào ông ta. Đao kiếm dính đầy máu của vô số môn hạ Cự Kình Bang. Mà hai kẻ cầm đao kiếm đó chính là song bộc của Phá Quân. Hai người khí thế ảo ạt tấn công Long Vương. Long Vương kinh hãi, vì chỉ có hai người mà không đầy nửa canh giờ đã diệt hết môn hạ của ông ta. Rồi xông thẳng vào đại đường. Long Vương liền ra tay. Ông ta sử ra sức trước Long Bá Quyền. Bỗng ông ta nghe sau lưng có tiếng người. Kiếm thủ, đao chảm, nộ long tái thế. Tiếp sau giọng nói đó song bộc lập tức biến chiêu liên miên. Một thủ một công nộ long hiện thân quả nhiên bị khắc chế. Kiếm dưới đao trên hãm thế tới của đối thủ. Hai người nghe xong chiêu thức lại biến ảo. Lao vào tấn công Long Vương như vũ bão. Muốn đối phó kẻ này phải tốc chiến tốc thắng hai kẻ trước mặt. Tâm ý đã định, Long Vương đột nhiên lấy hai cổ tay đỡ đao kiếm rồi ngầm vận long ngâm khí. Thế rồi Long Vương bộc phát nội lực hét lên một tiếng khiến đao kiếm của hai người bị chấn gãy. Hai người này cũng bị long ngâm khí làm đầu óc choáng váng. Long Vương thừa thế tấn công tới. Giải quyết xong hai người. Long Vương quay ra tấn công người phía sau. Người có thể lấy thanh làm kình. Từ nội hướng ngoại mà thành ra long ngâm khí. Xem ra tu luyện cũng không tệ. Nghe nói trong ba nô bộc của Vô Danh, công lực của Long Vương cao nhất. Được, để ta thử xem. Phá Quân tung ngũ chảo ra nhưng vẫn ngồi yên không nhúc nhích. Rõ ràng chưa dùng hết toàn lực. Sau cú va chạm công lực của Long Vương tỏ rõ sự thua kém. Long Vương nhìn thấy phảng phất khí tím lập tức hiểu ra chuyện gì. Hình hung cang khí. Người chính là Phá Quân. Ha ha, người cũng nhận ra ta. Long Vương biết người tới bất thiện. Thế công càng gấp hơn. 10 thành công lực. Ô! Ha ha, thủ hạ của Vô Danh lại là hạng tham sống sợ chết. Phá Quân dẫn cước bảo lác nền đất bám theo.
Chỉ thấy dưới đất một màu tối đen không hề khinh cử vọng động. Nội lực phát ra, đao kiếm sau lưng xuất vỏ. Đao kiếm va vào nhau lóe lên ánh lửa. Chỉ một đốm sáng đó cũng đủ cho Phá Quân quan sát xung quanh. Về vỏ, một cái lộn người đã chặn ngay trước mặt Long Vương. Người chạy à đâu có dễ. Bên trong miệng rồng này chứa đầy hỏa dược. Chỉ cần ta châm lửa ném vào cả ta và ngươi đừng hòng chạy thoát. Ta biết ngươi muốn cùng chủ nhân ta tiếp tục cuộc chiến 17 năm trước. Nhưng xem ra ngươi vẫn còn e ngại ông ấy nên mới đối phó với ta. Nhưng hành động này thật quá điên rồ vì ta và ngươi sẽ cùng chôn thây tại nơi này. Ha ha, Vô Danh có được nô bộc trung thành như vậy quả là có phúc hơn Phá Quân này. Nhưng kẻ điên rồ chính là ngươi. Thì ra Tham Lang không trở vào vỏ mà đã cắm sẵn trên đầu rồng. Và trong lúc nói chuyện đầu rồng đổ sập xuống. Muốn ta chết cùng ngươi. Hê, ta không chết đâu. Càng không để ngươi chết dễ dàng như vậy. Phá Quân chiếm được tiên cơ. Long Vương thất sách không kịp đề phòng nên bị hình hung cang khí xâm kích. Trên phố thị đông đúc bỗng có hai con ngựa phi như bay tới. Không ít người bộ hành bị dẫm đạp, cảnh tượng hoảng loạn vô cùng. Bên trong xe ngựa một người đang ngồi. Đó chính là Phá Quân. Nhìn thấy bên ngoài cảnh người ta nháo nhào la hét. Phá Quân vui vẻ hẳn lên. Đồng thời nó gợi lại cho hắn ta nhớ lại một đoạn chuyện thời niên thiếu. Phá Quân từ nhỏ đã lấy phá hoại làm thú vui. Một ngày kia hắn ta tới một thôn để quậy phá. Đang lúc cao hứng, một sư đệ mới nhập môn chưa bao lâu của hắn ta cùng hai sư huynh khác chạy đến ngăn cản. Kết quả chuyện vui của Phá Quân bị phá mà người sư đệ ấy chính là Vô Danh thời niên thiếu. Có lẽ Phá Quân vốn đã hung tà. Còn Vô Danh duy trì chính nghĩa không mệt mỏi. Hai người sinh ra đã ở thế giới đối lập. Hai người thiếu niên đã như nước với lửa. Phá Quân tần thề sẽ đánh bại Vô Danh. Xe ngựa bỗng dừng lại bên ngoài Trung Hoa Các. Một bóng người bị quăng ra khỏi xe. Long Vương. Sư phụ xin mời dùng trà. Vô Danh được biết Bất Hư cùng các tăng ở Di Ẩn tự chết thảm. Và cha con Hùng Bá cũng khó sống sót trong lòng nặng trĩu. Sư phụ. Chuyện bộ kinh vân khiến người ta căm tức. Chúng ta làm thế nào để đối phó? Kiếm Thẳng biết rõ tính sư phụ. Nhưng sự trầm lặng đó cũng khiến anh ta bất ngờ. Bỗng nhiên anh ta cảm giác mình ngày càng xa cách với Vô Danh. Ông chủ. Không hay rồi, Thất Hải Long Vương bị trọng thương. To be continued.